Chào các bạn, ở phía sau mình đây đó chính là cầu gỗ Ông Cọp, là một chiếc cầu gỗ có cái kỷ lục đó chính là cầu gỗ dài nhất Việt Nam, bắc từ quốc lộ 1A qua huyện Tuy An của Phú Yên. Và bây giờ mình sẽ xuống dưới đấy để xem, để quay cho các bạn xem về chiếc cầu gỗ dài nhất Việt Nam. Và ngay đầu cầu này chúng ta có thể gặp được một cái quán nhỏ. Ở đây thì người dân sẽ thầu và thu cái tiền một người là 6.000. Hình như trước đây là 4.000 đúng không chị? Trước đây lâu rồi à? Cái lần gần đây nhất mà cái cầu ở chỗ này bị sập là khi nào chị ha? Năm ngoái là lũ cuốn hay sao? Ở phía dưới cái cầu các bạn thấy này, làm rất đơn giản thôi, là gồm những cái cây trụ bằng gỗ, bằng những cái thanh kia bằng gỗ, những cây gỗ ở địa phương này có thôi, tận dụng lại, được vít lại. Vào phía bên trên thì đóng ván, dùng đinh để đóng ván, rất là đơn giản. Ở đây mình có bán vé tháng không hay là mình chỉ bán vé lượt thôi? Thì các bạn có thể thấy là để đi qua cái cầu này ván rất là lung lay. Và bây giờ mình sẽ đi qua cầu. Đi ở trên cầu này thì rất là gập ghềnh và các bạn có thể nghe được những cái tiếng gỗ kêu rất là lớn. Tuy nhiên cảm giác đi trên chiếc cầu này vẫn cảm giác chắc chắn hơn rất là nhiều so với những cái cầu treo ở những khu vực miền núi. Đấy, các bạn có thể cảm nhận được cái tiếng ván. Và cái cầu này thì làm bằng những cái vật liệu rất là có sẵn ở tận đây. Ví dụ như là ván ở đây, ván những cái tre hoặc là những cái cây gỗ ở gần đây người ta làm. Và các bạn nhìn rất đơn sơ vậy thôi, tuy nhiên cái cầu cũng đảm bảo cái sự chắc chắn cho những phương tiện như là xe máy. Nó bị rớt chị ơi, bị rớt. Dạ. Tính ra có cầu này đi nó gần hơn bao nhiêu nhỉ? Có cần gỡ ra không? Rồi. Đây là cuộc sống thường ngày. Và đứng ở trên cái cầu này thì cái cầu này bắc qua một cái vách và hai bên là núi, thành ra nó tạo ra một cái eo gió. Đứng ở trên này thì gió thổi rất là mát luôn. Các bạn hướng từ trong huyện Tuy An đi ra hướng sông Cầu và thành phố Quy Nhơn. Thay vì nếu như mà người dân mà đi theo cái đường vòng để ra quốc lộ 1A kia thì sẽ dài hơn con đường này là khoảng 10 km. Thì mình thấy đây là một cái giải pháp rất là hay, bởi vì thay vì là nhà nước phải bỏ ra một cái số tiền lớn để phục vụ cho một cái số lượng, một cái nhóm dân cư nhỏ thôi. Bởi vì ở trong này huyện Tuy An thì dân cũng không đông lắm, để rút ngắn được cái quãng thời gian đó thì cái phương án thứ hai đó chính là người dân tự đứng ra thầu và làm một cái cây cầu nhỏ để phục vụ lợi ích lớn cho một cái nhóm người dân như thế, thì đấy rất là hay. Mới đầu thì cái cây cầu này chỉ thành lập ra để phục vụ cho cái mục đích dân sinh thôi, tức là để rút ngắn cái quãng thời đường đi lại ở huyện Tuy An đi ra đây. Tuy nhiên thì dần dần thì chiếc cầu này đã khá là nổi tiếng bởi vì nó rất là đẹp, cho nên là ngoài cái mục đích là dân sinh ra thì nó đã góp phần phát triển du lịch cho tỉnh Phú Yên. Các bạn có thể thấy này. Cái đây là cô chở ra sông Cầu hay sao ạ? Chiếc cầu này chỉ rộng khoảng 1,5 mét thôi. Tuy nhiên thì ở khu vực giữa cầu thì người ta làm thêm rộng ra hai bên như thế vậy để cho các xe mà chở cồng kềnh có thể tránh nhau. Cũng như là ở phía khu vực này thì những người có thể là đứng quay phim chụp ảnh.
và các bạn đứng ở đây vào cái buổi sáng nó thì rất là đẹp. Và cây cầu gỗ này thì được làm năm 1998. Theo như mình đọc ở trên mạng thì cái cầu gỗ này hồi đấy làm với cái mức tiền năm 1998 với mức tiền khoảng 1 tỷ đồng. Bởi vì cái cây cầu này rất là dài, là khoảng 800 m các bạn ạ. 800 m và với cái số tiền là khoảng 1 tỷ đồng cái thời điểm đó. Và ở đây thì đối với những cái khi mưa lũ thì người ta sẽ lấy gỡ những cái ván này ra để tránh cái cầu bị hư. Tuy nhiên thì cũng có những cái lúc và mưa lũ rất là to, thành ra là khoảng như là năm ngoái thì cây cầu này cũng bị sập hoàn toàn và người dân cũng phải thầu lại và bắt đầu là làm lại cây cầu. Với cái mức giá là 6.000 đồng một người thì một ngày cây cầu này phục vụ khoảng vài ngàn người. Mình nghĩ là với cái mức độ lưu lượng qua lại ở đây thì một ngày cái cây cầu này cũng có khoảng trên 1.000 người đi qua, thì cái mức doanh thu một ngày cũng khoảng tầm 6 triệu trở lên. Thì nếu như mà đều như vậy thì một năm cũng cây cầu này cũng mang lại cái số tiền vài tỷ. Cầu cọp này cái tiếng gỗ rất là lách cách, rất là vui tai luôn. Cùng với đó thì khi đi trên cái cầu này thì gió rất là mát các bạn. Bởi vì hai bên là núi và trên cái vách này, cái đầm này thì tạo nên một cái eo gió. Rồi sắp đến bên kia rồi. Cầu xưa kia là mấy thằng ở trong An Giang á. Dạ. Rồi sau này nó xây lại cho dân ở đi. Dạ. Xây lại mấy đứa nó cũng 5-10 đứa nó rủ nhau nó hùng lại. Bây giờ nó chia ra đứa mấy tháng á. Đứa này mà tiền nhiều lấy 2 ngày. Cũng như con hùng á. Dạ. Còn đứa này ít là lấy ngày. Ví dụ bỏ ra 200 triệu thì mình lấy được 2 ngày. Ví dụ ca mà lấy ngày. Ủa sao lại lấy 2 ngày là sao chú ha? Ý là nó bỏ tiền nó nhiều hơn. Ví dụ hầu kia nó kêu đi 1 tỷ, ví dụ vậy. Tức là 1 tháng là sẽ thu 2 ngày á? Thu 2 ngày. Kiểu vậy. Thành cho nên mà máy này mà nó bỏ những tiền nhiều vô là nó thu nhiều hơn. Cứ ví dụ bỏ 200 triệu là 1 tháng là thu 2 ngày. Vậy cũng như vậy á. Dạ. Tại vì ông chú đi quay lại đi thấy cái đứa này nó thu được 2 ngày, cái đứa thu 3 ngày rồi đấy. Dạ. Còn ví dụ giả sử khi mà cái cầu này ví dụ bị lũ cuốn trôi thì ai sẽ sửa chú nhỉ? Nó có bảo hiểm. Bây giờ bảo hiểm dễ trên 1 năm như vậy là nó còn mấy lần mùa đông á. Chứ năm ngoái mà cái cầu này ấy lại vậy thì hết khoảng tầm bao nhiêu tiền đấy? 2 lần đó. Cái năm nó bị 2 lần luôn. Bị 2 lần, như một lần mà làm lại cầu này hết khoảng bao nhiêu, bây giờ giá bây giờ khoảng bao nhiêu chưa? Đó tôi biết rồi. Dạ. Mua gỗ rồi. Cái này mà một ngày cho thấy ở đây cũng phải tầm 1 đến 2 ngàn người qua chú nhỉ? Đông lắm, quay lại mới đứng đấu là biết rồi. Dạ, sáng giờ đi thấy quá trời người à? Tại vì dân nó đi xuống đi gì ở đâu cũng đông. Ví dụ mấy người bạn ở ngoài kia là đi Quy Nhơn nữa rồi là đi vô đó để nó quay đây. Dạ. Đi khi mấy người quay đây còn nó đi xe du lịch là tự nhiên xuống luôn. Dạ. Cái gì á. Thôi bây giờ con qua gành Đà Chĩa đây. Dạ rồi. Đẹp lắm á. Dạ rồi, con đi vô á. Dạ, bữa này cũng có khách người qua đông. Dạ. Do thấy cầu này nổi tiếng quá, con ở Quy Nhơn mà. Dài nhất Việt Nam, cầu gỗ đi dài nhất. Cầu gỗ dài nhất Việt Nam, cầu ông cọp. Dạ. Xem đến đây thì các bạn để ý ở phía dưới của mình có cái nút like các bạn ạ. Nếu mà các bạn xem đến đây thì các bạn hãy cho mình một cái like video clip để tăng đề xuất YouTube. Và bạn nào nếu như mà chưa đăng ký kênh và muốn trải nghiệm những cái hành trình cùng Tuấn Bình Định đến những mọi vùng miền của Tổ quốc thì chúng ta hãy đăng ký kênh, subscribe. Một subscribe ủng hộ cho Tuấn Bình Định. Cảm ơn tất cả các bạn.